Xin chào anh em. Cuối tuần rảnh lại bày đồ chơi, đồ hàng ra nghịch. Đây là keycap Super Mario. Bộ này mình mua cũng hơi lâu rồi, cũng phải tháng mấy 2 tháng rồi. Nhưng mà chưa dùng một lần nào. Hôm nay mới bỏ ra để review anh em xem. Một lát mình sau test nó luôn. Bộ này mình mua là Cherry Profile và 127 nút. Dùng được cho tất cả layout từ 40 đến full size. Đặc biệt là nó có hẳn hai cái phím áp lóc này, hai phím này luôn. Cái cảm nhận đầu tiên của mình khi mà mình nhận cái bộ keycap này là mình hơi bất ngờ ở chỗ là với cái mức giá mà rẻ như vậy, đâu đó khoảng hơn 300.000 một chút xíu. Với cái mức giá đó mà cái độ hoàn thiện của nó phải nói là khá tốt. Đây, như anh em thấy, nó khá dày. Đúng không? Mình nhận mình cũng rất là bất ngờ, nó khá dày. Rất là dày dặn nhé. Chất liệu là PPT, nhựa PPT và phải nói rất là dày luôn. Và độ hoàn thiện cũng khá tốt. Các bề mặt là sần. Duy chỉ có là một số phím thì những cái chỗ mà tiếp nhựa vào khuôn ấy, thì nó vẫn còn hơi dư thừa. Cái này thì cũng không có gì cả. Chúng ta có thể xử lý bằng cách là lấy cái rũa móng tay, hoặc là anh em lấy tờ giấy nhám ấy, anh em mài thật là khéo đi. Mài thật là khéo để cho nó mịn mấy cái cạnh, mấy cái góc này vào là ok, là nhìn cái phím nó ngon lành lại bình thường. Đó. Cái bộ của mình thì chỉ có khoảng đâu đấy 1-2 phím thôi, là nó có hơi lem một chút xíu nhựa cái màu, mà lem màu từ phím khác sang. Ví dụ một số phím 1-2 phím màu trắng là có lem mấy cái chấm đầu tăm của màu đỏ sang. Thì thực ra là nó cũng mình thấy là cũng chấp nhận được, nó cũng không có gì cả, bởi vì nó cũng đều vào những cái vị trí ở bên cạnh chứ không phải là ở ngay trên cái ký tự này. Thành ra là cũng chấp nhận được. Lúc lắp vào thì nhìn tổng thể nó cũng rất là ok. Full size. Cái thiết kế của nó khá là ấn tượng ở chỗ là một số cái phím chữ thì nó sẽ là ký tự đặc biệt hơn những phím còn lại như này. Ví dụ phím chữ L thì có chữ L to nên nằm ở trong cái vòng tròn như này. Phím V kép này, V kép cũng vậy, V kép với L này. Đó. Khi mà lắp lên thì nhìn một số cái vị trí nó khá là thú vị. Về tổng thể thì mình thấy là cái bộ này nó khá đẹp, nhìn nó cute. Cả một vùng trời tuổi thơ bỗng ùa về, đúng không ạ? Game Super Mario thì những anh chị em mà chắc là 8X và đầu 9X thì ai cũng biết và cũng đã từng chơi cái game này ở trên máy tính rồi, đúng không? Hình như là có cả trên đầu điện tử 4 nút đó, điện tử băng ngày xưa thì cũng có cái trò Super Mario này. Nó quá nổi tiếng rồi. Của hãng game Nintendo ha. Đúng rồi, Nintendo đây. Có một phím 1.25U Super Mario như này. Cái này thì có thể dùng thay cụm phím Control Alternate với Fn ở bên trái. Đó, có thể sử dụng cái này. Ok, bây giờ mình sẽ lắp thử lên bàn phím để anh em xem tổng thể nhìn nó như nào. Mình sử dụng phím Layout 68 và mình sẽ sau test anh em nghe thử nhá. Ok, bây giờ mình sẽ lên phím. Bộ này nó còn có XDA Profile, nhưng mà XDA thì mình gõ không quen, không hợp. XDA mình gõ không hợp nên là mình mua Cherry. Space khi mà lắp lên thì cũng khá đâm. Thực ra trong cái tầm giá mà mua bộ này, nếu mà anh em nào chơi Layout 68 giống như mình thì còn có rất nhiều lựa chọn khác. Ví dụ như là có thể lựa chọn các cái bộ stock của NG68, của NG80, nó cũng tầm loanh quanh đâu đấy khoảng 300 mấy, 350. Cùng lắm, mắc lắm, ví dụ mới tinh, ông nào ông ấy xé lẻ ra thì khoảng 400. Đó, thì
Mình thấy là nó cũng thế, bởi vì mình đã từng dùng cả keycap stock của NG68 lẫn NG80 rồi, thì mình thấy là cái độ dày của nó thì cũng chỉ như này thôi, thậm chí là mỏng hơn một chút xíu. Đó, thậm chí là mỏng hơn một chút xíu nhé. Độ hoàn thiện thì thấy nó cũng vậy. SC để cái này nhìn nó ngầu. Cái này là cái áo yếm của chú nấm này, của Mario này. Nhìn hoa cả mắt, loạn. Anh em nào dùng full size thì sẽ có như dùng cái cắp lốc này thì phải. Bàn phím của mình thực ra layout 68 nhưng mà chỉ có 67 phím, chắc là cái huyền này cũng không dùng mà. Delete. Delete này không phải. Sorry. Nhầm với cái layout 87. Control file của mình là một U. Cái ký tự này của nó là cái ký tự kiểu digital, nên anh em nào mà đang dùng cái ký tự thông thường, phông thông thường thì chắc là ban đầu sẽ hơi chưa quen chút xíu. Sorry, nãy nhầm, cái phím này là M chứ không phải V kép nha anh em. M, quên, BNM. Đây, vị trí đúng của nó đây. À đây. Chắc là cái backspace nó đây anh em. Nãy giờ cứ tưởng nó là một cái phím dài ở bên phải của full size của cái numpad này mà không phải. Đây à, chắc là cái này. R42 đúng không? Nó anh em thông cảm, mua mà từ hồi đó giờ chưa lên phím lần nào, hôm nay bỏ rồi, phải không ta? Nhìn nó cứ hơi đần đần sao? Rồi kệ đi, lắp lên đã, tí Google sau. Tí Google hình ảnh có đúng không? Chắc là nó rồi đấy. Những cái phím đỏ này của nó, cái ký tự nó màu đen, cái màu này màu phím là màu đỏ cam, ký tự màu đen, để nhìn thì nó hơi tối. Đây anh em, ví dụ như cái phím này, anh em thấy nó bị dư lên hai cái nhựa trông như tay thỏ đó, anh em thấy này, nó dư lên. Cái độ hoàn thiện của cái phím này nó chưa cao đó, anh em thấy nó dư lên hai miếng nhựa nhỏ xíu. Bây giờ mình sẽ lấy một cái rũa và mình mài nó đi để cho nó gọn gàng hơn. Đây, mình dùng một cái rũa móng tay như này, mình hay dùng cái này để mình mài lại mấy cái cạnh của mấy cái keycap, những cái keycap mà độ hoàn thiện của nó chưa cao, mình mài lại. Cái này thì cũng không hẳn là keycap rẻ tiền thì nó mới bị cái này, có thể có những bộ mà tới 700-800 ngàn thì nó vẫn có cái tình trạng này nha anh em. Nên là cái này nó cũng bình thường thôi, thì chúng ta xử lý nó đi. Rồi, mài xong thì nó đã gọn gàng hơn, anh em thấy nó đã gọn gàng hơn nhiều rồi đúng không? Và mình sờ nó cũng không còn bị rát tay, không còn bị sắc nữa. Đó, cứ phím nào ấy thì anh em sử dụng một cái rũa móng tay như này, anh em mài đi. Ok, phím này phím lên, phím up. Đó, phím sang trái này nó cũng bị này.
xanh trái này nó cũng bị luôn, mình cũng phải mài đi. Anh em mài nó ra mấy cái bột bột này anh em phải để ra bên ngoài em mài nhá, không cái bột nó rơi xuống cái bàn phím ấy. Vệ sinh nó mệt. Ok, như vậy là mình đã lên bàn phím đây rồi thì nhìn nó cũng hay đúng không ạ, nhìn đẹp chưa, nhìn rất ổn, nó rất ổn. Cũng khá đầm, gõ nghe cảm giác nó đầm, nó dày dặn, nghe cũng đầm. Mình thấy là khá đẹp đấy. Ok, bây giờ mình sẽ sao test anh em nghe nhé, xem là cái âm của nó làm sao. Ok anh em nghe nhé. Ok, về cơ bản thì mình thấy là cảm giác gõ phím của nó rất ổn, và với cái trong cái tầm giá đó thì Super Mario rõ ràng là một cái lựa chọn không tồi một chút nào. Một bộ keycap giá rẻ và rất đáng mua để trải nghiệm, để lâu lâu mình nhìn và mình cảm thấy nhớ về một quãng tuổi thơ đúng không ạ? Cả một trời tuổi thơ nó ùa về trong chốc lát. Ok, anh em có thể tham khảo cái bộ keycap này trên các sàn thương mại điện tử đang bán rất nhiều, trên chợ các bạn ấy cũng bán rất nhiều. Xin cảm ơn anh em đã xem video và xin hẹn gặp lại anh em ở những video lần sau. Xin chào tạm biệt anh em.